là cái loại cảm xúc mà khiến cho người khác mong muốn và phấn đấu để đạt được nhất. Vậy thì hạnh phúc là gì? Hạnh phúc được định nghĩa là một trạng thái cảm xúc dễ chịu mà khi đó là con người cảm thấy vui vẻ, hứng khởi, thoải mái. Những biểu hiện của cảm xúc được thể hiện như là trên gương mặt của bạn là nụ cười, giọng nói vui vẻ, hào hứng, hay là tư thế cơ thể trong tình trạng thoải mái. Theo như mọi người thường quan niệm là sức khỏe và hạnh phúc có sự liên kết với nhau, và quả thật đúng là như vậy. Theo những cuộc khảo sát và nghiên cứu của các nhà khoa học thì những người có chỉ số hạnh phúc cao sẽ có một tình trạng sức khỏe tốt, ổn định, và điều này sẽ khiến cho tuổi thọ của người đó gia tăng, và người nào hạnh phúc thì cũng sẽ khiến cho cuộc hôn nhân bền vững hơn. Thường con người sẽ nghĩ những yếu tố tạo nên hạnh phúc sẽ bị ảnh hưởng mạnh mẽ bởi nền văn hóa của mỗi nước. Ví dụ như ở một số quốc gia thì việc có một công việc ổn định, hay là có mua được một ngôi nhà, hay có một chiếc xe hơi để khẳng định người đó là một người thành công và họ nghĩ họ đã đạt được hạnh phúc. Tuy nhiên thì hạnh phúc được cấu tạo nên từ những điều phức tạp hơn nữa và cá nhân hơn. Sự bất ngờ thường đến với ta rất ngắn và thường đặc trưng bởi các phản ứng sinh lý như là giật mình, lùi ra sau. Loại cảm xúc này có thể tích cực và tiêu cực, hoặc chung là tương tính. Ví dụ như sự bất ngờ gây khó chịu có thể kể đến như là người nào đó nhảy ra phía sau hù ta vào ban đêm, hoặc là một ví dụ về ngạc nhiên dễ chịu như là vấn đề khi chúng ta về nhà thì bắt gặp những bạn bè gia đình tổ chức những bữa tiệc bí mật. Sự ngạc nhiên thường được nhắc đến như là qua một số cách thức như biểu cảm khuôn mặt như là nhướng mày, mở mắt to hoặc là miệng mở rộng. Phản ứng thể lý như là nhảy lùi về phía sau. Phản ứng bằng miệng như la hét, hét lên hoặc là im lặng. Ngạc nhiên là một cảm xúc có thể gây ra phản ứng đánh hoặc là tự tránh. Khi mà chúng ta ngạc nhiên bất ngờ thì cơ thể tự sinh ra hormone để giúp chúng ta sẵn sàng chống lại hoặc là chạy trốn. Giận dữ là một cảm xúc đặc biệt mạnh mẽ, đặc trưng bởi các cảm giác thù địch, kích động, thất vọng và sự phản đối của người khác. Đấy cũng là được coi là một phản ứng căng thẳng cấp tính. Khi có mối đe dọa gây ra cảm giác giận dữ, bạn có thể sẵn sàng chiến đấu với nguy hiểm để bảo vệ bản thân của mình. Sợ hãi là một cảm xúc mạnh mẽ, đóng vai trò quan trọng trong việc sống còn. Khi đối mặt với nguy hiểm và cảm thấy sợ thì cơ thể của chúng ta sẽ sinh ra một loại phản ứng, và phản ứng này gọi là phản ứng căng thẳng cấp tính. Lúc này cơ bắp của chúng ta sẽ căng ra, nhịp tim và nhịp thở tăng, tâm trí của chúng ta sẽ trở nên cảnh giác hơn và thúc đẩy cơ thể của chúng ta tránh xa ra khỏi nguy hiểm. Nhóm mình sẽ giới thiệu về cảm xúc ảnh hưởng đến con người, đó là hạnh phúc và nỗi buồn. Thì biểu hiện của hạnh phúc là thể hiện qua khuôn mặt như nụ cười, ngôn ngữ cơ thể như là tư thế thoải mái, giọng điệu thì dịu dàng vui vẻ. Về nỗi buồn thì buồn là một loại cảm xúc khác, thường được định nghĩa là trạng thái cảm xúc nhất thời, đặc trưng bởi cảm giác thất vọng, đau buồn, tuyệt vọng, mất hứng và là tâm trạng chán nản. Nỗi buồn thường được thể hiện qua một số phương thức như là tâm trạng chán nản, sự trầm lặng, sự thờ ơ, cô lập bản thân với những người khác, hoặc là khóc. Việc phân loại và mức độ nghiêm trọng của nỗi buồn có thể khác nhau như tùy thuộc vào nguyên nhân gốc rễ. Mình sẽ chia sẻ với bạn các cái cách để ảnh hưởng của sự giận dữ. Sự giận dữ thường được biểu hiện qua biểu cảm khuôn mặt như là cau mày, trừng mắt, ngôn ngữ cơ thể như là tư thế đứng nặng nề hoặc là né tránh một số người, giọng nói như là nói chuyện cộc cằn hoặc là la hét. Phản ứng sinh lý là như là đổ mồ hôi hoặc là đỏ mặt, những hành vi gây hấn, đánh đá hoặc là ném đồ vật. Còn đối về sự ảnh hưởng của ngạc nhiên thì ngạc nhiên là một trong 6 cái cảm xúc cơ bản được mô tả bởi Ekman. Sự bất thường diễn ra ngắn và được đặc trưng bởi phản ứng sinh lý. Về sự ngạc nhiên thường được biểu hiện là biểu hiện khuôn mặt như là nhướng mày, mở mắt to và mở miệng rộng. Phản ứng thể lý như là nhảy lùi lại phía sau, và những phản ứng bằng miệng như là la hét, hét lên và im lặng.
Thì những biểu hiện của loại cảm xúc này gồm có biểu hiện khuôn mặt như mở to mắt và cầm thu lại, cố gắng che giấu hoặc là chối bỏ những mối đe dọa. Những phản ứng sinh lý như là thở gấp hoặc là tim đập mạnh. Sợ hãi là phản ứng cảm xúc đối với một mối đe dọa tức thì. Chúng ta có thể hình thành một phản ứng tương tự đối với những mối đe dọa có thể đoán trước, hoặc thậm chí là những suy nghĩ của chúng ta về những nguy cơ tiềm ẩn, và đây gọi là lo âu, ví dụ như hội chứng sợ xã hội có liên quan đến các nỗi sợ các tình huống xã hội. Tiếp theo mình sẽ nói đến ghê tởm. Ghê tởm thì có những biểu hiện như sau là tránh xa đối tượng gây ghê tởm, phản ứng thể lý như buồn nôn hoặc ói mửa, biểu cảm khuôn mặt như nhăn mũi và môi trên cong lên. Cảm giác ghê tởm có thể bắt nguồn từ nhiều thứ bao gồm vị giác, cảnh tượng và mùi gây khó chịu. Chào bạn, mình là một thành viên của nhóm đang làm bài tập về một những kỹ năng phát triển ảnh hưởng á. Bạn có thể cho mình biết là khi nào thì bạn cảm thấy là bản thân mình hạnh phúc nhất? Bản thân mình hạnh phúc nhất hoặc đơn giản chỉ là khi mà mình mua một cái món đồ mình thích, hoặc là có được những cái điều mà mình mong muốn lâu ngày mà mình đạt được, hoặc là khi mà mình làm cho bố mẹ mình vui như là đậu đại học, hoặc là đạt được cái giải trong cuộc thi nào đó. Vậy thì cho mình hỏi là khi mà bạn cảm thấy tức giận á, thì bạn sẽ làm gì để kìm nén cảm xúc của mình? Kìm nén cảm xúc mà bình thường thì mình cũng ít khi kìm nén cảm xúc, nhưng mà cũng không giận đến mức mà có thể đánh người ngay tại đó. Nhưng mình thường thì sẽ kìm nén là đi một cái bỏ đi, hoặc là mình kiếm một cái việc gì đó để mà quên đi cái sự tức giận. Cảm ơn bạn, cảm ơn câu trả lời của bạn. Nhóm mình đang làm bài tập nhóm của môn những kỹ năng phát triển bền vững. Mình có vài câu hỏi như là bạn thường gặp những loại cảm xúc gì nhiều nhất trong đời sống hàng ngày của bạn? Mình thường gặp cảm xúc buồn. Bạn có giỏi là người quản lý cảm xúc của mình? Có. Vậy khi bạn gặp chuyện buồn hay chuyện thất vọng hay là bạn thất bại trong một chuyện gì đó thì bạn thường làm gì để vượt qua cái cảm xúc đó? Mình thường tâm sự bạn bè, nghe nhạc, coi phim gì đó cho đỡ buồn. Cảm ơn bạn trong câu hỏi. Khi nào mà bạn cảm thấy sợ hãi và bạn làm sao để khắc phục việc đó? Thường thì em cảm thấy sợ hãi khi mà lúc em cô đơn, và cái cách khắc phục thì em sẽ tâm sự những cái em sẽ tìm bạn bè rồi để tâm sự nói chuyện, chia sẻ những cái Là bạn làm thế nào để kiềm chế cảm xúc của mình? Ví dụ như khi mà bạn tức giận thì bạn sẽ làm thế nào để kiềm chế nó? Khi mà mình tức giận thì mình sẽ hít thở đều, và cái cách là mình giữ bình tĩnh nhất. Tiếp theo là cách khi mà bạn có cảm xúc quá đà thì bạn làm thế nào để bạn kiềm chế cảm xúc đó? Em sẽ không làm gì hết, kiểu như im lặng ấy. Cảm ơn bạn nha. Như các bạn đã biết thì để nuôi dưỡng cảm xúc, chúng ta cần có một phương pháp. Hôm nay, nhóm mình sẽ giới thiệu cho các bạn phương pháp vẽ thiền. Đây là sự kết hợp giữa thiền và nghệ thuật vẽ tranh. Bạn chỉ cần một tờ giấy và một cây bút là có thể thực hiện được. Vẽ thiền sẽ giúp bạn bớt đi những căng thẳng, mệt mỏi trong cuộc sống, giúp cho tâm trí của chúng ta thư giãn, thoải mái và hàn gắn cảm xúc, kết nối trái tim.